Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu Sony model là EVO9850. Đây là một đầu chuyên dụng vừa chạy băng video 8 và vừa chạy băng HI8. Đầu EVO9850 này được ra đời trong cùng thời gian với lại đầu Umatic VO9850 và SVS là SVO9600. Cho nên chúng ta thấy là diện mạo của những cái đầu này nó khá là giống nhau ha. Video 8 và HG8 là một cái định dạng khá thông dụng ở những cái máy quay phim như vậy. Ở đây tôi có một cái máy quay video 8 của Sony, một trong những cái model đời đầu, nó thiết kế rất là cổ điển. Và đây là một cái máy Sharp ha. Thì những cái loại máy này chúng ta thường thấy ở Việt Nam rất là nhiều. Đây chính là một số băng video 8 và HG8 rất là thông dụng, chúng ta thường gặp ở Việt Nam ha. Thì thường nó sẽ có hai loại, đó chính là video 8 và HI8. Video 8 mới ra đời trước cho nên chất lượng của nó không tốt, và sau này thì mới ra cái loại HI8, chất lượng của HI8 tốt hơn nhiều. Thì đối với loại băng thì chúng ta thấy là nó có rất là nhiều loại, chẳng hạn như là Bass nè, rồi Maxell, SKC, rồi TDK, Fujifilm vân vân. Thường gặp nhất là băng Sony ha. Thì chúng ta sẽ gặp hai loại chính, đó chính là băng MB và băng ME. Ở đây tôi có một cuốn ME. Thì về cơ bản thì là MB với ME nó khác nhau về cái sợi metan các bạn. Cái sợi metan của ME nó sẽ tốt hơn. Cái vật liệu làm hai sợi metan nó khác nhau. Thì tôi thích sử dụng cái loại ME hơn. Tại vì ME chất lượng tốt cũng như là nó thiết kế cái vỏ băng đẹp hơn MB rất là nhiều. Loại băng ME này rất là chất lượng, nhưng mà chúng ta thấy là nó khá là hiếm tại vì giá thành cao. Còn ở Việt Nam chúng ta thường gặp cái loại MB này là nhiều. Cái loại MB này thường sử dụng cho những cái máy quay phim. Những đầu video HI8 và video 8 của Sony chúng ta cũng thấy cũng rất là nhiều. Tuy nhiên những cái model chuyên dụng thì khá hiếm ha. Trước kia ở đời truyền hình thì họ sẽ sử dụng những cái máy quay cầm tay để quay ra những cuốn băng HI8, và sau đó họ sẽ cho băng HI8 vào những cái đầu này dùng để dựng phim. Thì do chất lượng của HI8 nó không bằng Betacam SB, cho nên chúng ta thấy là những cái đầu chuyên dụng của HI8 khá là hiếm ha. Series chuyên dụng của HI8 sẽ có hai model tiêu biểu, đó chính là EVO9800 và EVO9850. Đầu EVO9800 nó chỉ có 2 track audio thôi. Còn đầu EVO9850 thì nó có 4 track audio. Nó sẽ có thêm 2 track BCM. Nó sẽ nâng cao chất lượng audio. Máy này chạy được hai loại băng, đó chính là băng video 8 và băng HI8. Đây chính là cửa nạp băng. Đây chính là hai đồng hồ VU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Máy này có 4 track audio, đó chính là CH1, CH2 và CH3, CH4. Bao gồm là hai loại âm thanh, đó chính là AFM và BCM. Đối với máy EVO9800 nó chỉ có hai track AFM mà thôi. Còn máy EVO9850 này nó có trang bị thêm hai kênh BCM nữa. Âm thanh BCM nghe rất là hay. Đây chính là 4 biến trở volume dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng. Và đây chính là công tắc dùng để chỉ thị audio ha. Chúng ta có thể chỉ thị là AFM hoặc là BCM. BCM nó sẽ tốt hơn là AFM. Đây chính là khu vực những phím vận hành băng cơ bản và chúng ta thấy thiết kế của nó khá giống với lại máy VO9850 Umatic và SVO9600S và S. Hai nút play nè, nút ghi băng, hai nút tua băng, nút eject, nút stop, nút tạm dừng, và đây chính là nút edit và cut out. Chúng ta thấy là những cái phím này rất là to và rất là dễ vận hành. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị. Hiển thị bao gồm là counter và time code. Đây chính là núm jog và shuttle. Ẩn phía sau mặt điều khiển của máy đó chính là một số những công tắc dùng để thiết lập chế độ hoạt động của máy. Chẳng hạn như đây, đó chính là input select. Máy này có 4 kênh audio, đó chính là CH1, CH2, CH3, CH4. Thì nó sẽ tương ứng là có hai loại âm thanh, đó chính là BCM và FM. Thì hai công tắc này dùng để chọn kênh nè. Đây chính là các công tắc dùng để thiết lập time code và user bit. Đây chính là công tắc dùng để thiết lập chế độ của TBC ha.
remote hoặc là local. Đối với local này chúng ta có thể chỉnh độ sáng và chỉnh biên độ màu sắc nè, những cái thông số chẳng hạn là setup, rồi pha của màu, chỉnh đồng bộ vân vân. Và đây chính là công tắc freeze. Khi mà chúng ta gạt công tắc này on thì là cái hình ảnh nó sẽ bị đông cứng lại ha. Đây chính là công tắc dùng để chọn monitor ngõ ra. Chúng ta có thể nghe âm thanh là AM hoặc là BCM, hoặc chúng ta có thể nghe là CF1, CF2 hoặc là mix. Khi mà chúng ta sử dụng băng video 8 thì chúng ta chỉ có thể sử dụng được AFM mà thôi. Còn khi mà chúng ta sử dụng băng HI8 thì chúng ta có thể sử dụng vừa AFM vừa BCM. Đây chính là công tắc dùng để chọn video ngõ vào ha. Live, S-Video và Dubbing. Và đây chính là một số cái công tắc dùng để thiết lập khi chúng ta sử dụng chức năng Edit. Đây chính là cái jack cắm phía sau của máy. Đây chính là ngõ video in, video out, S video in, S video out. Và đây chính là ngõ dubbing dành cho video 8 và Automatic. Đây chính là ngõ để cắm tín hiệu đồng bộ khi mà chúng ta thực hiện chức năng edit. Đây chính là những cái connector dùng để cắm vào monitor. Đây chính là cái jack cắm audio in và out. Ở đây sử dụng jack 3 lăng. Chúng ta thấy là nó sẽ có 4 kênh audio ha. CH1, CH2 và CH3, CH4. Và ngõ ra cũng vậy, nó sẽ có 4 kênh. 4 kênh này nó sẽ có hai loại âm thanh. Đó chính là AFM và BCM. Đây chính là cổng dùng để cắm remote khi mà chúng ta dựng phim. Và đây chính là cổng dùng để cắm remote của TBC. Và chúng ta thấy là những cái chân của connector này đều được mạ vàng ha, để đảm bảo chất lượng của tín hiệu. Đây chính là bên trong của máy. Tuy dàn cơ HI8 rất là nhỏ nhưng mà chúng ta thấy là cấu trúc của cái máy chuyên dụng này rất là phức tạp. Nó cũng có thiết kế những cái card cắm như vậy, giống như những cái đầu chuyên dụng vậy. Đây chính là phần bộ nguồn và máy này sử dụng nguồn xung. Đây chính là phần dàn cơ của máy HI8. Chúng ta thấy là tuy dàn cơ này nhỏ nhưng mà nó có cấu trúc khá là phức tạp. Và đây chính là cái mẫu HI8 đầu tiên, cho nên chúng ta thấy là nó khá là cồng kềnh ha. Sau này những cái máy HI8 của Sony thì họ thiết kế lại những cái dàn cơ nó đơn giản hơn rất là nhiều. Và ở đây nó sẽ sử dụng phương pháp plug-in hình chữ C giống như là Betamax vậy. So với những máy HI8 dân dụng thông thường thì cái loại trống từ của máy chuyên dụng này có thiết kế khá là cầu kỳ. Chúng ta thấy đây nó có một cái vòng plug-in rất là lớn ha, giống như cái phương pháp plug-in của máy Betamax vậy. Nó sử dụng phương pháp plug-in hình chữ C ha. Đây chính là cái loại dàn cơ HI8 ban đầu. Còn đối với những máy HI8 sau này thì họ thiết kế lại sử dụng phương pháp plug-in hình chữ M giống như là VHS, cho nên là cái cấu trúc sau này nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Đây chính là mạch dùng để nhận và xuất tín hiệu audio. Và chúng ta thấy ở đây nó có sử dụng 4 miếng áp. Đây chính là 4 miếng áp xuất âm dành cho 4 kênh audio CH1, CH2, CH3 và CH4. Đây chính là hệ thống những cái card của máy này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem từng card. Card đầu tiên này đó chính là card TBC. Chúng ta thấy trên đây nó có sử dụng những cái con chip chuyên dụng của Sony ha. Những con chip này có tác dụng là xử lý tín hiệu video kỹ thuật số cũng như là biến đổi ADC và DAC. Cái mạch TBC này chúng ta thấy là khá giống với lại mạch TBC của máy SVO 5800. Máy này chỉ sử dụng một card TBC mà thôi. Đây chính là card video VA. Đây chính là card modulator. Modulator tức là những cái card dùng để xử lý tín hiệu mà khi chúng ta ghi băng.
Đây chính là card Demodulator. Họ sử dụng cái tên là Modulator và Demodulator giống như là Betacam SB và một in tiếp C ha. Chúng ta thấy là cái cấu trúc của những cái mạch này cũng rất là phức tạp, nó có sử dụng linh kiện dán rất là nhiều. Mặc dù là HI8 nó sử dụng cái dàn cơ nhỏ, băng nhỏ, nhưng mà cái phần mạch điện của nó rất là phức tạp các bạn. Tại vì cái băng nhỏ thì là tốc độ chạy băng chậm, thì để đảm bảo cái chất lượng tín hiệu thì họ phải nâng cao cái băng thông lên, cho nên cái phần xử lý điện của nó cũng rất là phức tạp, rất là cầu kỳ. Đây chính là card audio, đây chính là card AFM ha. Phần audio của nó được thiết kế cũng khá là công phu. Và đây cũng là phần audio, nhưng mà chúng ta thấy là nó có cấu trúc khác ha, nó xử lý PCM. Phía dưới của máy có hai tấm mạch rất là to. Mạch bên trái này đó chính là mạch motor dùng để cắm những cái card phía trên. Và đây chính là tấm mạch điều khiển hệ thống và servo. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý điều khiển hệ thống và servo. Chúng ta thấy là nó có sử dụng rất là nhiều IC. Cái mạch này rất là khó sửa các bạn. Trong cái mạch này tôi đã sửa cũng rất là nhiều rồi. Và ở đây thời gian có hạn cho nên tôi xin phép là không nói về cái quy trình sửa những cái mạch này. Ở đây thì tôi sửa rất là nhiều. Tuy nhiên nó có một cái phần đáng nói, đó chính là cái phần này. Đây chính là con IC CXA1109M. Con này dùng để điều khiển động cơ trống từ. Thì đa phần những cái máy EVO 9850 mà mua về thì hay bị chết con IC này nè các bạn. Nó làm cho cái room không quay được ha. Vì vậy cho nên tôi đã chế một cái mạch đơn giản. Tôi đã chế nó bằng cái mạch này. Cái mạch nhỏ này tôi lấy trong cái máy quay phim HI8 ha. Tôi lấy cái tấm mạch này ra và tôi đã câu dây, những cái dây tín hiệu như vậy. Và những cái dây tín hiệu này nó sẽ điều khiển cái động cơ trống từ. Đây chính là động cơ trống từ. Và cái mạch mà tôi chế này thì nó không phải là IC CX1109M nữa, mà nó chính là IC CX20114. Thì hai IC này nó cũng có tác vụ tương đương với nhau mà thôi, nhưng mà cái mạch nó khác, cho nên tôi sẽ thay cả một cái mạch nhỏ như vậy vào. Đây chỉ là phần mặt dưới của phần dàn cơ, và chúng ta thấy là đối với lại cái loại dàn cơ HI8 đầu tiên này thì nó rất là phức tạp, nhưng mà nó được một cái lợi, đó chính là nó được đúc bằng cái khung nhôm rất là chắc chắn. Ở phần mặt dưới này chúng ta sẽ thấy rõ 4 cái biến áp xuất âm của 4 kênh audio. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Ở đây tôi sẽ sử dụng băng HI8ME, một loại metal chất lượng cao ha. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Khi bấm nút play thì chúng ta thấy là cái biểu tượng PCM nó sẽ sáng lên ha. Tại vì máy này đã được ghi audio ở chế độ là PCM và AFM. Âm thanh PCM nghe rất là hay các bạn. Hình ảnh của HI8 cũng rất là tốt.
Hiện tại chúng ta đang nghe là AFM ha. Bây giờ chúng ta muốn nghe BCM, chúng ta sẽ gạt lên đây. Âm thanh BCM với lại AFM chúng ta thấy là nó cũng ngang như nhau thôi, rất là khó phân biệt được ha. Đây nè, đây chính là AFM và đây chính là BCM. Bây giờ chúng ta sẽ thử chức năng Shuffle ha. Khi tôi vừa bấm Shuffle, chúng ta thấy là hình ảnh hoàn toàn đứng yên. Bây giờ tôi sẽ thử chúng ta tua nè. Đây chính là tua tiến. Hình ảnh rất là tốt luôn các bạn. Hình ảnh hoàn toàn đứng yên nha. Bây giờ chính là theo chiều ngược lại nè. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu EVO 9850. Đây chính là đầu chuyên dụng để dựng phim sử dụng băng HI8 và video 8. Đây là một cái định dạng video cũng không thông dụng lắm ở Việt Nam. Tuy nhiên chúng ta thường gặp nó ở những máy quay phim ha. Còn cái định đầu chuyên dụng chúng ta thấy là hiếm hơn. Lần sau nếu có thời gian tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một số những cái định dạng video khác hay hơn, hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.